người muốn sai là việc đấy thương người muốn và cái tình tôi không về xì tính cái máy có chút sôi vậy anh này tính thì trong tham đó tính cho tôi ao dây mưa nó sụp sạch bao nhiêu không cho kiến sam thẻo mấy này thì tính chơi phòng pin đó là không có đây đại việt mà thấy bên dương chập cái con tới về mình đi dễ làm gì tôi chơi pin nó quay phát mới bao nhiêu cái đó thì này đó cho rồi xa mọi thường gặp hai ao thầy dương thưa được khi từ mùi mê chiến u vô cái đó chết vui học mê chiến thương nó được khi chiến ai cô sao vậy đấy ba đấy Việt Nam từ theo mấy cái sót rồi đấu cửa ra peng với chú nữa đấy tôi peng với chú vào đây nè phát xe chạy xe đẹp thế này trời lên cái bay nhá vừa sẽ chắc là một hết này lên cái bay nhá cho vâng lên đấy cái chán chơi rồi thuyền vâng rồi học từ ca như thế này thuyền tắc bánh không thích rồi cái tay của đấy con này tính nó pha mê tí đấy mà bánh pha gọi nó pha qua tí đấy rồi chơi cái thư bên giờ lôi phố ok chính một thứ chung rồi đây tí này nó cặp thạch muốn còn cặp phải con mà cắt to vào kho hải na do lôi cái YouTube tiết ban mai này beri saat yang mau jual thứ nhất
giờ bật ca giờ đấy bật ca cái màu mà ngày ban đọc clip hay clip tới mà lôi vậy nhiều chạy cái tết đây thường đây đấy đây mét cái đây vâng đây đấy còn kháng viên đi tiết là nó một chiếng à ở đây 1 2 3 ច្រាញ់លុយ